Tariffs cut on ASEAN imports. Hải Phòng takes lead in attracting FDI. Hello and welcome to this edition of BizLine brought to you by VTV International. You're with me, Lina Pham, and as usual, we start our program by reviewing the economic headlines over the past week. Prime Minister Nguyễn Xuân Phúc attended the Investment Promotion Conference 2016 themed Hải Phòng, a destination for investors, which took place in the northern port city of Hải Phòng on Monday. The event drew the participation of more than 200 domestic and foreign businesses. Addressing at the conference, the Prime Minister asked the city and investors to prioritize environment protection during business activities. Chính phủ mong muốn các nhà đầu tư bên cạnh coi trọng phát triển hiệu quả kinh tế cần chú trọng hơn đến môi trường để phát triển bền vững. Chính vì vậy, tại hội nghị này, chúng tôi cũng mong muốn các nhà đầu tư hãy đầu tư vào Hải Phòng, hãy đầu tư ở Việt Nam những cái công nghệ thiết bị tương đối hiện đại để đảm bảo môi trường sống cho người dân, cho phát triển thành phố của chúng ta. At the event, Prime Minister Nguyễn Xuân Phúc and delegates witnessed the granting of investment licenses to 4 high-tech projects with total investments of nearly $1 billion. Businesses also signed 27 investment commitments worth a record high of almost $13 billion in the fields of seaport services and resort construction. In addition, it was announced at the event that Vietjet Air will open flight routes from Cát Bi International Airport to Seoul and Bangkok. Vietnam's new import tariffs, part of the ASEAN Trade in Goods Agreement for 2016-2018, has come into force. Government Decree 129, which took effect on September the 1st, states that tariffs will be applied to goods directly transported from exporting countries into Vietnam. Exporters must be the ASEAN Trade in Goods Agreement members, which include Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, the Philippines, Singapore, and Thailand. Special treatment is also given to Vietnam in cases where goods are imported from non-tariff zones into the domestic market. Goods must also meet origin regulations with certificates of origin in a form stipulated by the Ministry of Industry and Trade. The Australian Department of Agriculture and Water Resources has prepared a draft report assessing Vietnam's market access request to export fresh dragon fruit to Australia. According to the Australian Embassy in Vietnam, the report proposed that the import of fresh dragon fruit to Australia be permitted from all commercial production areas of Vietnam, subject to a range of biosecurity conditions. The report has been prepared following a review of scientific knowledge of pests and diseases of concern and technical discussions with the Plant Protection Division of the Ministry of Agriculture and Rural Development, and an inspection of dragon fruit production areas in Vietnam by Australian government officials in June. If Vietnam gets the license, it will become the first dragon fruit exporter to Australian market. The Israeli Embassy and the Hanoi People Committee co-hosted a workshop in Hanoi on Wednesday to learn from Israeli experience in the foundation of an ecosystem favoring creativity and business startups. In his address at the event, Deputy Prime Minister Vương Đình Huệ reiterated the government's commitment to promote business startups. Several participants at the event said that the startup ecosystem in Vietnam still has weaknesses in terms of legal framework, venture capital, and taxation policies. Lessons from Israeli experience show that building a startup ecosystem needs to become a national strategy. At the event, the Vietnam Innovative Startup Accelerator recruited Southeast Asian technological startups to support skills training and links with investors.
$50 million foreign direct investment was recently poured into Saigon Silicon City. The project is intended to promote high-tech development in the southern hub. The project was launched in November last year with investment of $40 million. Chúng ta hướng đến cái việc đưa những cái thành tựu mới nhất ở trong lĩnh vực công nghệ thông tin, trong những lĩnh vực công nghệ cao khác, từ công nghệ nano cho đến vật liệu, cho đến công nghệ sinh học. Những cái dự án có tiềm năng chuyển giao công nghệ sẽ được đem về đây. In August, the construction of the Saigon Silicon City Center, one of the 4 key parts of the project, was started. It aims to serve technological research and development, connect overseas Vietnamese companies operating in the fields of high-tech and support industry, and international groups specializing in the research and application of technological transfer. Trong cái tòa nhà này, nó sẽ có một dãy các cái công ty về R&D, về chip design, R&D về bo mạch và R&D về một số công nghệ, trong đó có công nghệ IoT, tức là công nghệ Internet of Things, kết hợp chặt chẽ và khép kín giữa nghiên cứu và phát triển, giữa sản xuất, giữa đóng gói sản phẩm và xuất khẩu cũng như là thương mại hóa sản phẩm dựa trên cái mô hình startup. In the next 5 years, Saigon Silicon City is expected to attract over 20 high-tech investors with total capital of $1.5 billion. We have just reviewed some of the economic highlights over the past week. Up next, we'll talk about how Hải Phòng is taking lead in attracting FDI in our crosstalk. The northern port city of Hải Phòng is leading the country in terms of FDI attraction, with nearly $3 billion recorded so far this year. Prime Minister Nguyễn Xuân Phúc hailed the success of the city at his biggest ever investment promotion conference held earlier this week. The event saw the participation of nearly 200 domestic and foreign businesses. It highlighted Hải Phòng determination to further enhance investment attraction, both in quantity and quality. On this occasion, our reporter Hải Nam sat down with Lê Trung Kiên, Director of Hải Phòng Planning and Investment Department, to find out more about the motivations behind the city's achievements and its plans in further luring investments in the near future. But first, let's take a recap at the FDI attraction into Hải Phòng City. In recent years, Hải Phòng has continuously been among the top cities and provinces in Vietnam in attracting foreign direct investment or FDI. Notably, since the early 2016, the biggest port city in northern Vietnam has received more than $2.7 billion of FDI, 5 times that of the same period in 2015. So far, Hải Phòng has welcomed 279 foreign enterprises in total, with registered capital of more than $13 billion. FDI projects in Hải Phòng are mainly in high-tech, manufacturing, electronics and spare parts, electrics, mechanics and machinery. Investors in Hải Phòng include large global brand names such as LG Electronics, Bridgestone, Fuji Xerox. In addition, the city is also an attractive destination for major domestic groups, including Vingroup, Himlam, FLC, Sun Group and BRG. These enterprises focus on major real estate projects and develop urban zones, tourism sites, hotels and trade centers. Xin cảm ơn ông Lê Trung Kiên đã tham gia chương trình tạp chí kinh tế BizLive của Đài truyền hình Việt Nam. Xin ông cho biết tình hình thu hút đầu tư nước ngoài của Hải Phòng trong những năm gần đây ạ. Thu hút FDI của Hải Phòng thì trong những năm vừa qua thì có sự tăng trưởng. Tính từ năm 2014 cũng như 2015 thì Hải Phòng thường đứng ở những cái top số 4 và số 5. Hiện nay đặc biệt là 8 tháng đầu năm 2016 thì thu hút FDI của Hải Phòng đang dẫn đầu cả nước. Đây là một con số minh chứng cái sự thu hút FDI của thành phố. Theo Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư thì Hải Phòng đã dẫn đầu cả nước về thu hút FDI từ đầu năm đến nay. Vậy thì nguyên nhân nào dẫn đến sự thành công này của Hải Phòng ạ? So với các năm trước thì năm 2016,
Hải Phòng hội tụ đầy đủ các cái yếu tố về cơ sở vật chất cũng như là các cái điều kiện thuận lợi để các nhà đầu tư, do đó có cái sự tăng trưởng đột biến của cái thu hút FDI. Hiện nay Hải Phòng thì đã hội tụ đủ 5 cái loại hình giao thông, đó là đường thủy, đường bộ, đường hàng không, rồi là đường biển, và đặc biệt là đã khánh thành đường cao tốc Hà Nội - Hải Phòng cũng như là khánh thành sân bay quốc tế Cát Bi. Và tới đây thì sẽ khánh thành cảng nước sâu Lạch Huyện. Do đó là các cái nhà đầu tư người ta đang quan tâm rất nhiều đến Hải Phòng, vì đây là một cái vị trí địa lý rất là quan trọng, cửa chính ra biển của miền Bắc. Trong quá trình điều hành chỉ đạo của lãnh đạo thành phố cũng đã quyết tâm, đã lấy năm 2016 là năm chủ đề cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, cũng như là cái chỉ số cải cách hành chính của Hải Phòng hiện nay đang đứng thứ 2 toàn quốc. Do đó các cái nhà đầu tư, đặc biệt là các cái nhà đầu tư nước ngoài rất là mong muốn cũng như kỳ vọng sẽ được đầu tư ở thành phố. Do đó cái thu hút FDI của thành phố hiện nay có được kết quả rất tốt và đang đứng đầu toàn quốc. Hải Phòng đã có nhiều năm liền đứng ở vị trí thứ 2 trong việc cải cách thủ tục hành chính. Vậy thì thành phố đã tiến hành những biện pháp gì để đạt được cái kết quả ấn tượng đó? Để nâng cao cái cải cách hành chính thì thành phố cũng đã chỉ đạo cho các sở, ban ngành, các cái quận huyện là nâng cao trách nhiệm của các cái công chức, các cái viên chức, và đặc biệt các cái sở ngành phải quyết liệt hơn nữa trong cái cải cách thủ tục hành chính, rút ngắn các cái thời gian giải quyết các cái thủ tục cho doanh nghiệp cũng như là cho người dân. Thí dụ như là đăng ký kinh doanh thì trước kia là từ 5 đến 7 ngày, nhưng mà hiện nay rút ngắn xuống chỉ còn 3 ngày, thậm chí có những cái hồ sơ đơn giản là chỉ còn dưới 2 ngày. Công khai các cái bộ thủ tục hành chính ở trên cái website của thành phố cũng như là tại Sở Kế hoạch Đầu tư. Các cái hồ sơ pháp lý liên quan đến thành lập doanh nghiệp, rồi là đăng ký kinh doanh đã được công khai trên bảng điện tử và công khai đến từng người dân và từng doanh nghiệp. Và đặc biệt là Sở Kế hoạch Đầu tư cũng có cái bàn hỗ trợ tư vấn để thành lập doanh nghiệp, cũng như là hỗ trợ cấp giấy chứng nhận đăng ký cho doanh nghiệp và hỗ trợ một cách tốt nhất để các cái doanh nghiệp tránh phải đi về nhiều lần. Hải Phòng City is home to the Đình Vũ Cát Hải Economic Zone with an area of 22,500 hectares. This economic zone includes several industrial parks, namely VSIP Hải Phòng, Đình Vũ, Nam Đình Vũ, Trang Duệ, Minh Phương, and the city's port complex. Enterprises in the economic zone enjoy the most favorable tax incentives offered by the government, including a corporate tax exemption for the first 4 years and an exemption from 50% of taxes in the following 9 years. One of the key things that I think has managed to bring up Hải Phòng City is the very special economic zone economic policy, where they give tax incentives to foreign direct investments. This is one of the differentiating factor between Hải Phòng City and other cities in Vietnam. With an advantageous position and favorable natural conditions, Hải Phòng has been a long-term port and industrial city in northern Vietnam. This helps Hải Phòng attract businesses in the fields of transportation and manufacturing. Why we choose Hải Phòng is the gateway and also very much support from people committee of Hải Phòng, and this is very well established the service here. 海防另外一个原因来讲，它有它的一个相对应的一个工业的一个优势。好，整个来讲的话，目前海防在工业发展水平来讲的话，它也是有一定的基础的。那目前另外一个方面来讲，因为我们属于电子行业，电子行业刚刚强调是说还是一个物流这一块。好，这一块来讲的话，可能它在它的一个工业基础之上，我们还是特别是要注重的是还是那个交通运输这一块。
With a population of 2.1 million and an education system of universities, colleges, and vocational schools, the labor force in Hải Phòng can meet investors' demand for laborers, both in terms of quantity and quality. We will have a long-term, development here, and we have two factories, and then within 3 years, we will have another 2, and total we will have 20,000 staff here, and Hải Phòng, the labor force is enough for us, so that's another reason we choose Hải Phòng. And here the workers, I think it's very nice, very good, and they're very willing to learn. My advice to people is try to find a Vietnamese solution. Try to embrace Vietnamese people. Try to motivate them to participate in the management of your company. And then you will be surprised. In our company, except for me, all the managers are Vietnamese. And we are very happy with them. Xin ông cho biết những lợi thế của Hải Phòng trong việc thu hút đầu tư. Cái nguồn nhân lực chất lượng cao của Hải Phòng rất tốt. Tất cả các nhà đầu tư có muốn đầu tư gì thì đều phải có nguồn nhân lực. Anh không có nguồn nhân lực thì anh không thể thành công được. Thì cái này Hải Phòng với cái dân số 2 triệu người và đang có trên 1 triệu lao động thì Hải Phòng là một cái hy vọng rất lớn của nhà đầu tư cho cái nguồn nhân lực chất lượng cao. Khi cảng Lạch Huyện hoàn thành đi vào sử dụng, đây là một cảng nước sâu đầu tiên ở miền Bắc có thể tiếp nhận được tàu 100.000 tấn thì cái lợi thế của Hải Phòng là rất lớn. Đặc biệt là các cái vận tải hàng hóa từ Côn Minh, Trung Quốc, rồi là các cái tỉnh phía Bắc từ Lào Cai, và đặc biệt sau này sẽ khai thác tốt cái chương trình 1 vành đai và 2 hành lang. Đấy, cái này là một cái thuận lợi rất lớn cho Hải Phòng. Đấy, và đặc biệt là các cái nhà đầu tư khi muốn xuất khẩu hàng hóa cũng như khi muốn nhập các cái thiết bị vật tư thì cũng đã được hưởng lợi rất nhiều, đặc biệt là các cái nhà đầu tư trong khu kinh tế Đình Vũ Cát Hải. Trong thời gian qua thì Hải Phòng đã tiến hành những hoạt động gì để quảng bá hình ảnh về môi trường đầu tư của thành phố cũng như là thu hút các nhà đầu tư? Chúng tôi công khai các cái danh mục, các cái dự án đầu tư trên các cái phương tiện thông tin đại chúng. Các cái dự án thì cũng nêu đầy đủ các cái quy mô, tính chất cũng như là cái cách kêu gọi của các nhà đầu tư. Để các nhà đầu tư cũng không phải tìm hiểu nhiều. Thành phố cũng tổ chức một số đoàn công tác xúc tiến đầu tư tại các cái tỉnh cũng như là ở nước ngoài để giới thiệu về cái môi trường đầu tư kinh doanh của thành phố cũng như là giới thiệu về những cái tiềm năng lợi thế của thành phố để thu hút đầu tư. Trong những năm gần đây là đã có tổ chức các cái đoàn đi hoạt động xúc tiến đầu tư ở nước ngoài như ở Nhật Bản, liên kết với tổ chức Jetro của Nhật Bản, hai là ở Hàn Quốc. Đa số các cái nước mà có các cái nhà đầu tư lớn, có cái nhà đầu tư mà đã đầu tư tại thành phố Hải Phòng thì lãnh đạo thành phố và các cái sở ban ngành cũng đã xúc tiến đầu tư ở các nước đó. Và đã thành lập các cái tổ công tác như là tổ công tác Nhật Bản, tổ công tác Hàn Quốc để kêu gọi và giải quyết các cái thủ tục liên quan đến nhà đầu tư đến từ các cái nước và đã đầu tư thành công tại thành phố. Ý thức của các cái công chức trong cái thu hút đầu tư, mỗi công chức phải tự hoàn thiện hơn nữa về cái trách nhiệm công vụ của mình để làm sao mà nhà đầu tư người ta đến Hải Phòng người ta hài lòng nhất, và các cái nhà đầu tư đã đầu tư thành công ở Hải Phòng thì cũng là một cái kênh để thu hút các cái nhà đầu tư khác đến với thành phố. During the last few years, Hải Phòng authorities have made significant efforts in improving the city's business environment. However, there are still some problems that investors expect the authorities to address in the coming time. We often hear from our investors that they need better infrastructure, better connectivity. Some mega infrastructure work has already been completed by the government and put into operation. I think the government could help and support investors by continuing to develop
these connecting infrastructures so that the operation and manufacturing and export activities can be more efficient. I would like them to keep on stressing the role that Haiphong has today in the Red River Delta. The whole Red River Delta, for its exporting of goods, is now depending on the infrastructure of Haiphong. So all the heavy load of the whole Red River Delta is now on the shoulders of Haiphong. And I hope that the local leaders are able to convince the central government to make sure the central government can accelerate the further development of the infrastructure. Maybe we have some workers from outside. I think maybe for the dormitory, the government maybe provide some dormitory for the the workers from other provinces, so they can they have a better working requirement or working level here. Yeah. Better environment. 在一些投资政策，包括一些海关政策、一些经济政策上面，可能要及时跟投资商沟通。这样的话，在投资商这边来讲，可以更好的去遵守越南当地的一些法律法规的要求。 Hiện nay thì Hải Phòng có những hạn chế gì trong việc thu hút đầu tư cũng như là trong môi trường kinh doanh của mình ạ? Cái khó khăn của Hải Phòng trong thu hút đầu tư kinh doanh hiện nay vẫn là về đồng bộ hạ tầng giao thông. Vì các cái giao thông lớn thì cũng đã hoàn thành, nhưng các cái hệ thống giao thông kết nối với các hệ thống giao thông lớn là thành phố cũng chưa hoàn thành xong. Do đó đây cũng là một cái sự khó khăn đối với các nhà đầu tư. Cái thứ hai nữa là Hải Phòng hiện nay cũng chưa có được cái khu vui chơi giải trí mang tầm cỡ quốc tế để các cái nhà đầu tư khi đến đây đầu tư để có chỗ nghỉ ngơi cũng như là chỗ để giải trí. Cái thứ ba nữa là cái hệ thống kết nối với các cái tỉnh xung quanh, ví dụ như Quảng Ninh, các cái tỉnh đồng bằng cũng chưa được hoàn thiện, thì đây cũng là một cái khó khăn. Cái thứ tư nữa là cái bất cập và đặc biệt là cái công tác cải cách thủ tục hành chính của Hải Phòng cũng chưa được mạnh mẽ lắm. Vậy thành phố có những kế hoạch gì để có thể cải thiện những hạn chế đó? Thì lãnh đạo thành phố cũng đã chỉ đạo các cái ban ngành phải tiếp tục mạnh mẽ hơn nữa trong cái cải cách thủ tục hành chính, đề cao cái trách nhiệm công vụ của các công chức. Cái thứ hai nữa là sẽ tập trung đầu tư các cái hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông mà kết nối với các hệ thống giao thông đối ngoại lớn mà Trung ương đã đầu tư để hoàn thiện đồng bộ các cái kết cấu giao thông, tập trung xây dựng cơ sở hạ tầng, ví dụ như là hệ thống điện, hệ thống cấp nước, an ninh trật tự, rồi là tạo ra một cái nguồn nhân lực chất lượng cao hơn nữa để các cái nhà đầu tư yên tâm đầu tư. Cái thứ năm là sẽ thành lập một cái trung tâm xúc tiến đầu tư của thành phố để hỗ trợ các cái doanh nghiệp một cách tối đa, giải quyết các cái thủ tục của các cái doanh nghiệp một cách nhanh nhất và giảm cái thời gian đi lại của các doanh nghiệp, giảm được các cái chi phí không cần thiết đối với các doanh nghiệp, với các cái nhà đầu tư. Do đó thì bằng nhiều cái biện pháp cũng như là các cái biện pháp xúc tiến đầu tư trong nước cũng như là ngoài nước, thì như vậy thì cái môi trường đầu tư kinh doanh của thành phố sẽ được cải thiện một cách rõ ràng. The Haiphong Center for the Promotion of Investment, Trade and Tourism was established at the Haiphong Investment Promotion Conference 2016. The difference between this center and the promotional centers in other localities is the direct involvement of 4 deputy directors from 4 departments in Haiphong, including planning and investment, construction, natural resources and environment, and finance. The center will implement a single window mechanism, and businesses can carry out all their investment-related administrative procedures here. As such, they won't have to work with separate departments as previously. City leaders are confident that the time to process investment paperwork will be shortened considerably. Trong những năm tới thì định hướng thu hút đầu tư của Hải Phòng là gì ạ? Trong
Thời gian gần đây và các năm tiếp theo thì cái kế hoạch thu hút, định hướng thu hút của thành phố là đặc biệt thu hút các nhà đầu tư đến từ những nước phát triển như là Nhật Bản và Hàn Quốc. Và đặc biệt khi đến đầu tư, các cái doanh nghiệp nước ngoài khi đến đầu tư vào thành phố thì các cái doanh nghiệp nhỏ của thành phố cũng được hưởng lợi. Và khi các doanh nghiệp FDI đầu tư tại Hải Phòng thì phải tái được cái cơ cấu của các cái công nghiệp nhỏ của thành phố, các cái doanh nghiệp nhỏ sản xuất công nghiệp của thành phố. Bên cạnh đó thì thành phố cũng đã có cái mục tiêu cụ thể và đã có định hướng cụ thể là các cái nhà đầu tư phải mang được công nghệ hiện đại, sản xuất các cái sản phẩm có tính chất là công nghệ cao và đặc biệt là phải đảm bảo được môi trường. Và thành phố sẽ tiếp tục xin ý kiến Thủ tướng Chính phủ mở rộng khu công nghiệp Tràng Duệ 3, rồi mở rộng khu công nghiệp V ship, phát triển không gian đô thị sang Bắc sông Cấm. Đấy, và thành lập thêm một số khu công nghiệp, cụm công nghiệp để thu hút các nhà đầu tư. Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia cuộc trao đổi này. Upgrading transportation infrastructure, reforming administrative procedures, and prioritizing investment projects that have advanced technology and boost the development of local SMEs. These are some of Haiphong City's goals in improving business environment in the coming time. To that end, FDI attraction remains a key factor in promoting socio-economic development of the city, which in turn helps it realize the goal that the Prime Minister has set for the city, becoming a development hub not only in the northern region but of the whole country. And that's it for this edition of BizLine. Thank you very much for watching. You can always rewatch our program at vtv4.vn or youtube.com/vtv4go. From our team here in Hanoi, until next time.